Hi, xin chào các bạn. Thì mấy hôm trước có một số bạn comment kêu mình anh ơi làm so sánh giữa kính Ray-Ban Meta 2 với kính Xiaomi đi. Thì hôm nay mình có chiếc Ray-Ban Meta 2 nè và cũng có luôn chiếc Xiaomi. Hôm nay mình sẽ làm so sánh chi tiết từng phần coi cái sản phẩm nào tốt hơn sản phẩm nào dở hơn sản phẩm nào. Để coi cái nào ngon hơn nha. Ok, bắt đầu thế nào. Đầu tiên thì mình sẽ so sánh về thiết kế và phong cách thời trang. Thì cả hai chiếc kính này cái hộp của nó đều được làm bằng chất liệu da. Thì mình không rành về da nhưng mà cảm giác mình cầm trên tay á, cả hai đều cho cảm giác cầm rất là mịn, mượt, đẹp, sang, nhìn có sang đó. Mỗi cái đều có cái nét riêng đẹp của nó nha. Bây giờ mình lấy chiếc kính bên trong hộp ra. Thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 á, bên trong hộp nó có cái G500. Khi mình tháo cái kính ra nó hít chặt lại, và kể cả mình nghiêng cái hộp xuống vậy nè thì cái kính nó không có rơi ra ngoài được. Cái hộp của Ray-Ban Meta 2 á, nó kim luôn cái tính năng sạc luôn. Còn đối với kính Xiaomi á thì cái hộp nó thiết kế hình tam giác, lạ mắt đẹp, mở ra cũng dễ dàng lắm. Nhưng mà bên trong nó không có cái G500 để hít cái cọng kính lại giống như bên Ray-Ban Meta 2. Và nên cái việc mà mình nghiêng cái hộp xuống này nè, mình vô tình mình nghiêng cái hộp xuống á, thì cái kính nó sẽ dễ rơi ra ngoài. Còn đây là hai cái gọng kính nha. Thì cả hai loại kính mình mua đều là nhựa trong suốt, có thể nhìn xuyên thấu thấy linh kiện bên trong. Cả hai gọng kính đều có logo Ray-Ban và Xiaomi thiết kế ngay góc, nhìn rất là nổi bật. Còn cái gọng kính bên tay phải nè, đây là cái dải phím chạm để điều khiển. Các bạn có thể thấy cái kính Xiaomi á, nó có một cái dải nhám đây nè. Cái dải nhám này khi mình vuốt tăng giảm âm lượng á, nó cho mình cái cảm giác là sần sùi nhám á. Còn bên kính Ray-Ban Meta 2 á, thì nó trơn bóng luôn, không có cái gì á. Tiếp theo mình sẽ nói về trọng lượng của hai chiếc kính. Thì theo mình đánh giá là cái trọng lượng của hai chiếc kính này nó tương đương với nhau. Thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 á thì nhà sản xuất công bố á, trọng lượng của nó là từ 49 đến 51 gram. Còn đối với kính Xiaomi á, thì theo nhà sản xuất công bố nó nặng 40 gram nhưng mà không có tính hai cái trọng kính nha. Nhưng mà có cái kính nào mà không gắn trọng không? Thì đúng không? Kính phải tính luôn hai trọng. Nên mình đem cân lên á, là cái trọng lượng kính của này nặng khoảng 47 gram. Thì cái 47 cái 49 nó cũng xem nhau đây. Đeo thì cả hai đều cho cảm giác đeo nhẹ, thoải mái, có thể sử dụng trong thời gian dài được. Nhưng mà cả hai chiếc kính này là khi mà đeo lâu á thì nó sẽ tạo cảm giác là đau nhẹ hai bên dùng này nè. Tại cái gọng kính nó bự, nó cấn như đau nhẹ. Đeo lâu là đeo từ 4-5 tiếng trở lên á. Nói về trọng kính đổi màu á, thì kính Xiaomi này là trọng kính đổi màu điện tử. Khi các bạn dùng hai ngón tay các bạn vuốt như nè thì trọng kính nó sẽ đổi màu, chỉ 0,2 giây nữa nó sẽ đổi màu rồi. Còn đối với trọng kính của Ray-Ban á, nó sẽ đổi màu theo một cái cơ chế khác, là kiểu như nó phản ứng hóa học với tia UV. Khi các bạn đi ngoài trời nắng á, thì tia UV nó chiếu vào cái trọng kính á, nó sẽ làm trọng kính đổi màu, nhưng mà thời gian đổi màu của nó sẽ chậm hơn kính Xiaomi. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về phần thiết kế camera. Thì cả hai chiếc kính này đều được trang bị một cái camera đơn bên tay trái nè, đây. Còn phần bên phải á, nó chỉ là đèn báo hiệu về cái cảm biến thôi. Đối với chiếc kính Ray-Ban này nè thì cái phần thiết kế camera với đèn cảm biến hai cái nó giống nhau lắm. Cái phần mấy bên đèn báo hiệu và cảm biến nó thiết kế y chang một cái camera vậy. Còn đối với đèn và cảm biến của kính Xiaomi này nè thì cái màu nó đen tối hơn kính Ray-Ban, thì khó nhận biết hơn nếu các bạn không để ý. Và khi chụp hình quay phim á, thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nó sẽ chớp nhấp nháy cho ánh sáng trắng. Còn đối với kính Xiaomi á thì nó sẽ chớp nhấp nháy ánh sáng màu cam vàng. Nói về cái camera đơn bên tay trái thì cả hai đều được trang bị cái camera 12 megapixel ultra wide, nhưng mà đối với kính Ray-Ban này nè là nó chỉ quay phim được ở độ phân giải là 1080 thôi. Còn đối với kính Xiaomi thì họ công bố là độ phân giải là 2K 30 fps. Thời gian quay phim tối đa của chiếc kính Ray-Ban Meta 2 là tối đa chỉ được 3 phút thôi. Còn đối với kính Xiaomi thời gian tối đa quay phim là được 10 phút. Còn nói về cái tỷ lệ khung hình thì cái kính Xiaomi nó cho tỷ lệ khung hình là 4:3, còn cái kính của Ray-Ban Meta 2 nó cho tỷ lệ khung hình là 3:4, nó ngược lại kính Xiaomi. Đây là chi tiết tỷ lệ khung hình nè, các bạn có thể xem qua tham khảo nha. Ok, nãy giờ mình nói đó là những cái thông số mà nhà sản xuất công bố trên chiếc kính của họ. Đây là những cái video, những cái hình ảnh mà mình chụp được từ cả hai chiếc kính này nè. Thì các bạn có thể xem và đưa ra đánh giá cá nhân của các bạn. Nhớ bình luận đi cho mình biết coi cái nào ngon cái nào nha. Đây là cảnh mình test quay phim vào ban đêm nè. Mình dùng hai chiếc kính Xiaomi và Ray-Ban cùng lúc. Đó. Thì các bạn có thể cảm nhận sự khác biệt của hai camera. Nhìn vào dùng bầu trời tối này, nhìn vào bóng đèn coi nó chóe sáng như thế nào. Lúc mình đi bộ thì nó sẽ thay đổi như thế nào. Còn đây là cảnh mình test mình đi bộ trong công viên. Thì ban đầu mình đi bộ, sau đó mình chạy thử để kiểm tra xem chế độ chống rung của hai chiếc kính như thế nào đó. Đó thì các bạn có thể cảm nhận sự khác biệt với hai chế độ chống rung của hai chiếc kính nhé. Đó. Cái này mình test giống như một người dùng thực thụ sử dụng kính nha. Đó, thì các bạn có thể để ý vào mặt nước nè, màu trời nè. Và cảnh mình chuyển từ vùng sáng sang vùng tối á, thì xem cái kính nó xử lý như thế nào. Đó. Và cuối cùng là những hình ảnh mình chụp từ hai kính.
thì mình không có chỉnh sửa gì nha, có hình sao mình giữ như vậy á. Thì mình test cảnh chụp ban ngày, cảnh chụp đủ sáng, thiếu sáng, đầy đủ hết. Còn nói về phần âm thanh á, thì cả hai đều được trang bị 5 cái micro và cái phần lo kép ở đuôi kính này nè. Nhưng mà đối với Xiaomi á thì nó có một cái mic riêng để truyền âm qua khung xương. Nhưng theo mình trải nghiệm thực tế á, thì cái âm lượng của kính Xiaomi á nó nhỏ hơn kính Ray-Ban Meta 2 một chút xíu khi cả hai cùng tăng mát âm lượng. Còn nói về nghe nhạc á thì đối với mình không phải người chuyên nghe nhạc. Đối với mình nghe chất lượng âm thanh đó là vậy là ok, ổn. Còn nói về phần nghe gọi á thì mình đã test hai chiếc kính nghe gọi trong cái môi trường rất là ồn ào, rất là nhiều tiếng ồn, thì cả hai chiếc kính đều cho chất lượng nghe gọi rất là ok, nghe rất là rõ trong cái môi trường âm thanh ồn ào. Ok, nói về chống nước á, thì khả năng chống nước của hai chiếc kính này kém nha. Ví dụ các bạn đi ngoài đường mà gặp trời mưa nhẹ nhẹ thì ok sử dụng được, còn khi mà trời mưa to to một chút thì cất vô đi cho chắc ăn, và tuyệt đối không để cho cái kính này rơi xuống nước Dù rơi xuống nước mà chìm xuống nước coi như khả năng hư nó rất là cao rồi đó. Ok, bây giờ mình sẽ nói về phần pin và sạc. Thì với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 này nè, cái thời gian sử dụng pin của chiếc kính này là 4 tiếng, mà cái hộp này sẽ cấp thêm 8 lần sạc nữa, tức là 32 tiếng nữa. Tổng cộng của chiếc kính Ray-Ban Meta 2 nè có tổng thời gian lượng pin là 36 tiếng. Nhưng mà khi cái chiếc kính này hết pin đó, các bạn phải bỏ kính vào sạc, đợi chiếc kính nó hồi lên thì cũng khoảng nửa tiếng có thể sử dụng được. Còn đối với chiếc kính Xiaomi á, cái thời lượng sử dụng pin của chiếc kính này nè lên tới 8,6 giờ, gần như gấp đôi chiếc kính Ray-Ban Meta 2 luôn. Còn cái hộp này nó không có tính năng sạc, chỉ là hộp thời trang thôi. Khi kính này hết pin á, các bạn có phải cắm điện trực tiếp vào này nè để nó sạc. Mình đã test thử thì nó sạc từ 9% lên 100% á, trong vòng 30-35 phút là đầy chiếc kính thôi, rất là nhanh. Nhưng mà cái hạn chế khi hết pin các bạn phải tìm nguồn điện để cắm sạc. Còn đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 khi hết pin thì bỏ vào chiếc hộp là tự động sạc lại thôi. Và cái quan trọng đây là kính Xiaomi nè, khi các bạn xài mà các bạn lỡ mất hộp thì nó vẫn xài bình thường. Nhưng mà đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 á, khi mất cái hộp là coi như xong pin luôn. Khi mất cái hộp cái kính nó không còn là kính thông minh nữa, nên tại đâu còn pin đâu sử dụng. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về trợ lý AI và các tính năng thông minh. Thì đối với chiếc kính Ray-Ban Meta 2 này nè, nó hỗ trợ nhận diện vật thể trong môi trường xung quanh. Các bạn nhìn vào vật thể các bạn hỏi hey Meta cái này là cái gì thì nó trả lời được hết. Và nó hỗ trợ tìm kiếm bằng hình ảnh nè, dịch thuật ngôn ngữ. Thì hiện tại nó dịch thuật ngôn ngữ theo thời gian thực nó hỗ trợ 4 ngôn ngữ là tiếng Tây Ban Nha, tiếng Pháp, tiếng Ý và tiếng Anh. Mấy cái tính năng nó chưa hỗ trợ ở Việt Nam. Các bạn muốn cài đặt thì phải VPN sang Mỹ để cài. Còn đối với kính Xiaomi này nè thì nó cũng có những tính năng tương tự, tìm kiếm hình ảnh nè, nhận diện vật thể môi trường xung quanh nè. Khi các bạn nhìn các bạn kêu nó tiểu ái nhìn cái này là cái gì thì nó biết hết á. Và nó hỗ trợ dịch thuật ngôn ngữ là lên tới 10 ngôn ngữ. Nó còn cả thêm tính năng nữa là chụp hình của món ăn, nó sẽ báo cái món ăn đó có bao nhiêu calo và quét mã QR để thanh toán. Nhưng mà cái rào cản lớn nhất của kính Xiaomi nè, nó chỉ là toàn bộ tiếng Trung thôi. Hiện tại nó là sản phẩm nội địa Trung mà, nhưng mà trong tương lai Xiaomi nó sẽ ra cái phiên bản quốc tế. Tiếp theo mình sẽ nói về hệ sinh thái. Thì đối với kính Ray-Ban Meta 2 á, nó tích hợp sâu hệ sinh thái của Meta, nên các bạn có thể dùng kính Ray-Ban Meta 2 livestream trực tiếp lên Facebook nè, Instagram nè, qua cái ứng dụng Meta AI. Còn đối với kính Xiaomi này nè thì nó cũng tích hợp cái hệ sinh thái Xiaomi. Các bạn có thể dùng kính này để điều khiển các nhà thông minh của Xiaomi, như từ robot hút bụi nè, điều hòa, tủ lạnh, nói chung là tất cả cái hệ sinh thái của Xiaomi. Nói về giá thì cả hai chiếc kính này giá nó cũng không có rẻ đâu nha. Tại thời điểm đầu cái kính Ray-Ban Meta 2 á mới ra thì giá nó khoảng 12 triệu trở lên, nhưng mà hiện tại thì giá nó đã rẻ hơn nhiều rồi. Nếu mua các dòng kính thanh lý lại trong các group thì giá nó còn 6 tới 8 triệu còn mua mới thì có thể trên 10 triệu. Còn đối với kính Xiaomi nè, tại vì nó mới ra mắt nên giá nó còn hơi cao, tùy dòng, nó có thể tùy loại các bạn chọn. Nhưng mà giá hiện tại nó từ 9 đến 12 triệu. Ok, trên đây là toàn bộ so sánh của mình về hai chiếc kính Ray-Ban Meta 2 và chiếc kính Xiaomi. Thì đó là những trải nghiệm của mình chia sẻ lại với các bạn. Nếu các bạn có ý kiến nào khác cho mình biết dưới phần bình luận nha. Nếu các bạn thích video này cho mình một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký, nhấn luôn nút chuông nha để theo dõi những video mới nhất của mình. Bye bye.